đang đến với kênh channel Tina Đỗ. Đây là channel mình sẽ chia sẻ những trải nghiệm và bí quyết giúp cho các bạn vượt qua những hoài nghi về bản thân, tìm thấy giá trị đặc biệt của riêng bạn để thành công và hạnh phúc hơn trong cuộc sống. Điều đầu tiên mình muốn nói đó chính là mình rất cảm ơn những lời góp ý chân thành của các bạn trong tuần vừa qua để mình có thể nhìn thấy những điểm mình còn thiếu sót và có thể cải thiện và xây dựng những nội dung bổ ích và tốt hơn cho các bạn trong thời gian sắp tới. Và video trong tuần này mình sẽ chia sẻ những điểm khác nhau mà mình đã trải nghiệm và nhìn thấy được khi đi làm trong ngành truyền thông tại Úc và Việt Nam. Với những bạn mới đến với channel của mình thì mình tên là Tina Đỗ, hiện nay đang làm phóng viên và phát thanh viên tại Úc. Mình đã làm trong ngành truyền thông và marketing tại Việt Nam và Úc đến thời điểm này cũng đã gần 10 năm. Bởi vì truyền thông là một lĩnh vực liên tục thay đổi, liên tục cập nhật, cho nên mình sẽ không tự nhận bản thân biết tất cả những kiến thức trong ngành. Nhưng mình nắm rất rõ những quy trình trong một agency, một corporate, một công ty sẽ như thế nào, có những bộ phận gì và những kỹ năng nào yêu cầu cho những vị trí trong công ty đó. Vì mình tôn trọng thời gian của mình và của các bạn, cho nên mình chắc chắn video này mình sẽ bỏ qua những thông tin chung chung mà bạn hoàn toàn có thể tìm thấy trên Google. Ngược lại, đây là những thông tin mà mình đã tích góp được từ chính trải nghiệm của bản thân để đưa cho bạn những thông tin bổ ích nhất mà bạn đang tìm kiếm. Và với những ai đang tò mò xem làm việc trong ngành truyền thông sẽ như thế nào thì các bạn hãy xem đến hết video này, bởi vì sau đó mình sẽ bật mí những tips vô cùng hiệu quả để giúp cho các bạn có thể tự tin tìm được công việc trong mơ của mình. Nhưng mà trước tiên đừng quên nhấn like và subscribe bên dưới để không bỏ lỡ những nội dung thú vị và bổ ích hàng tuần. Trước tiên đó là vấn đề ngôn ngữ. Theo mình thấy trong suốt thời gian đi làm của mình thì tại Việt Nam, khi mà bạn đi làm, ngôn ngữ không phải là trở ngại lớn. Mới nghe qua điều này có vẻ hơi bất hợp lý đúng không? Bởi vì hiện nay tất cả mọi người đều biết rằng ngôn ngữ tiếng Anh sẽ là yếu tố giúp cho bạn tìm được công việc tốt hơn, lương cao hơn cũng như là cơ hội thăng tiến nhiều hơn. Nhưng Tina muốn nhấn mạnh ở đây đó chính là tại Việt Nam, ngôn ngữ không phải là trở ngại lớn của bạn. Thật sự ra tiếng Anh chỉ là công cụ để giúp cho bạn trong công việc và tiếng Việt vẫn là ngôn ngữ giao tiếp chính hàng ngày. Lúc mà mình còn đi làm tại Việt Nam thì hầu hết chỉ trong công việc, trong họp hành hoặc là trong email thì mình mới cần sử dụng tiếng Anh mà thôi. Và tiếng Việt vẫn là phương tiện chính để cho mình kết nối với mọi người, kết nối với đồng nghiệp, giao tiếp với đối tác và khách hàng. Cho nên lúc mà làm công ty nước ngoài tại Việt Nam thì lúc đó mặc dù tiếng Anh của mình rất là bình thường nhưng mình vẫn luôn rất là tự tin. Mỗi khi ra ngoài cùng với những sếp người nước ngoài thì họ vẫn luôn cần mình để giải thích những văn hóa Việt Nam, hay là những khi giao tiếp với những khách hàng người Việt Nam mà tiếng Anh không lưu loát thì họ vẫn luôn cần mình để trao đổi với những khách hàng đó. Hoặc có những ideas mới thì họ vẫn luôn hỏi ý kiến của mình. Vì sao? Bởi vì họ đang sống tại Việt Nam, làm ra những sản phẩm cho người Việt, nói tiếng Việt. Và đó chính là lợi thế của bạn. Bởi vậy khi mà apply vào bất kỳ công ty nào tại Việt Nam, bạn vẫn có lợi thế khi là người Việt, nói tiếng Việt, sống tại đất nước Việt Nam, hiểu rõ chân tơ kẻ tóc, nếp sống, cách nghĩ của người Việt. Một điểm nhỏ mà mình muốn lưu ý ở đây với những bạn làm trong lĩnh vực IT, kỹ sư, những công việc mà làm với máy móc còn nhiều hơn với người đi chăng nữa, khi sống tại Việt Nam, bạn vẫn có thể kiếm được công việc đúng với chuyên ngành của mình, mặc dù tiếng Anh của bạn không giỏi. Như trước đây khi mà mình làm việc tại những công ty nước ngoài, thì có rất nhiều đồng nghiệp làm trong các bộ phận IT. Những anh chị đó vốn tiếng Anh rất là bập bẹ. Và mình nghe được một câu rất hay, đó chính là nếu như bạn không thể học được môn mình dở, thì phải phấn đấu nỗ lực gấp 3, gấp 4 lần lĩnh vực mà mình giỏi. Cho nên các bạn phải tự tin lên. Nếu như học tiếng Anh hoài không vô thì phải tập trung kỹ năng chuyên môn của mình thật tốt trước. Sau này nếu mà có thời gian thì các bạn có thể luyện tiếng Anh sau. Chứ nếu như bây giờ tiếng Anh học không vô mà chuyên môn thì nửa nạt nửa mỡ thì chắc chắn bạn khó có thể thành công được. Với những bạn muốn làm trong ngành truyền thông như mình, hoặc những công việc các bạn cần phải giao tiếp với người nước ngoài, thì vốn tiếng Anh của bạn phải từ giao tiếp căn bản trở lên. Bởi vì ngành truyền thông hiện giờ phát triển với tốc độ rất nhanh, cho nên tiếng Anh sẽ là cánh cửa để giúp cho bạn trau dồi thêm kiến thức và thăng tiến trong công việc ngày càng nhanh hơn. Còn tại nước Úc, ngoài bằng cấp, ngay từ đầu vào, bạn đã phải cạnh tranh tiếng Anh không chỉ với người bản xứ mà còn với những sinh viên đến từ những quốc gia khác. Cho nên tiếng Anh là yếu tố đầu tiên quyết định 99,99% khả năng bạn được vào vòng gửi xe, đó chính là vòng CV. Dù bạn làm trong ngành kế toán, IT, kỹ sư, những lĩnh vực đó, nếu như bạn muốn tìm được công việc tại Úc
thì bạn bắt buộc phải biết được tiếng Anh, ít nhất là ở kỹ năng giao tiếp. Bởi vì để đánh giá được bạn có đủ khả năng và phù hợp với công ty đó hay không, thì nhà tuyển dụng chắc chắn sẽ đặt ra rất nhiều câu hỏi để đánh giá xem năng lực của bạn, khả năng làm việc nhóm, khả năng giải quyết vấn đề của bạn như thế nào. Hoặc ít nhất là bạn cũng có thể nói được tiếng Anh để có thể diễn tả cho họ biết quá trình học vấn của mình hay là những kinh nghiệm của mình trước đây, đúng không? Tiếp theo đó chính là kỹ năng. Sau một khoảng thời gian khá là dài đi làm tại Việt Nam và Úc, thì theo kinh nghiệm của mình thì tại Việt Nam, tiêu chuẩn để bạn có thể apply vào một cái job nó sẽ dễ hơn là tại Úc. Chẳng hạn như trước đây khi mà mình làm marketing cho một tập đoàn mỹ phẩm tại Việt Nam, lúc đó thì công việc của mình chỉ chuyên về sản phẩm, chiến lược sản phẩm, thương hiệu. Còn những cái khâu về thiết kế sẽ do một bộ phận design lo. Nhưng vị trí marketing tại Úc thì bên ngoài những kỹ năng về marketing, bạn còn phải lận lưng một số kỹ năng căn bản về chỉnh sửa đồ họa, quay dựng video, social media và website. Bởi vì nhân công tại Úc thì giá rất là cao, cho nên những công ty thường sẽ gom nhiều vị trí lại thành một vị trí cho một người có full package, có nghĩa là có nhiều kỹ năng nhất. Ví dụ như marketing thì sẽ làm luôn cả thiết kế, website. Hay là một ví dụ khác nữa là khi còn đi học đại học tại Việt Nam, lúc đó mình làm thêm công việc viết kịch bản cho kênh truyền hình giải trí MTV. Từng câu thoại, từng câu đùa của các VJ dẫn chương trình, mình đều phải viết chi tiết đưa vào kịch bản. Và các VJ chỉ cần xuất hiện thật là xinh đẹp, diễn theo đúng như kịch bản đã đưa ra. Còn sau đó khâu dựng, sản xuất phim, cắt sửa những chi tiết thừa thãi, thêm hiệu ứng hình ảnh, âm nhạc để đưa ra một sản phẩm hoàn hảo cuối cùng tốt nhất cho các bạn xem thì sẽ do một bộ phận sản xuất lo. Bởi vậy khi mà mới sang Úc vào đài làm thì mình khá là sốc, bởi vì phát thanh viên hay là dẫn chương trình truyền hình bên Úc thì họ phải lo từ khâu kịch bản, tìm kiếm khách mời, biên tập chương trình, quay phim, dựng phim, thâu âm, tất tần tật mọi thứ từ A tới Z. Làm việc tại Úc, bạn càng có nhiều kỹ năng thì càng có khả năng kiếm được công việc ưng ý. Thêm một điều nữa mà mình có quan sát khi mà làm việc tại Úc, đó là những đồng nghiệp của mình bên này thì hầu như mọi người rất là tôn trọng thời gian của bản thân. Thêm một phần tính chất công việc bên mình là tin tức, cho nên là khá bận rộn và sau giờ làm thường sẽ quay trở về với gia đình, chứ ít khi nào đi hàng quán, trà sữa, cà phê sau giờ làm như là Việt Nam tụi mình lắm. Cho nên khi bước vào văn phòng thì họ sẽ làm việc tối đa hiệu suất. Nếu như bạn cần giúp đỡ thì họ rất vui lòng sẵn sàng giúp, nhưng mà không có ai ngồi đó để mà cầm tay chỉ việc cho bạn từng bước cả. Lúc mình mới vào làm trong đài, lúc đó thì còn lọng cộng, có rất nhiều thứ mà mình cần phải học hỏi, nhưng mà nhiều lúc mình cảm thấy đồng nghiệp của mình bận thì mình thực sự cảm thấy rất là ngại mỗi khi mà nhờ họ. Cho nên những lúc gặp vấn đề xảy ra, mình luôn cố gắng tìm cách suy nghĩ giải quyết trước. Nếu như mà mình cảm thấy bí quá và biết chắc là bản thân mình không thể nào tìm ra cách giải quyết được thì mình mới nhờ đến đồng nghiệp giúp đỡ. Điều này dẫn đến kỹ năng tiếp theo mà mình muốn chia sẻ với các bạn trẻ, đó chính là kỹ năng làm việc độc lập, chính là kỹ năng sống còn để bạn làm việc tại những công ty lớn và nhỏ tại Úc. Điểm tiếp theo mà mình muốn chia sẻ với các bạn đó là về đồng nghiệp. Khi mà mình bắt đầu đi làm cho đến giờ, nếu mà so sánh môi trường làm việc tại Việt Nam và Úc thì mình cảm thấy mình đã rất may mắn khi gặp được rất nhiều đồng nghiệp tốt và có tâm trong cả công việc và trong cả mối quan hệ đồng nghiệp với nhau nữa. Bởi vì trước giờ thì mình chỉ làm ở những công ty nước ngoài thôi, cho nên mối quan hệ giữa nhân viên và sếp không có quá xa. Ví dụ như bạn có những ý tưởng mới gì hoặc là có những thắc mắc gì muốn chia sẻ với lại sếp thì bạn hoàn toàn có thể viết email trực tiếp để nói chuyện với sếp hoặc là nói chuyện với sếp của sếp, và họ luôn rất sẵn lòng lắng nghe và trò chuyện với bạn. Mình thấy đây là một điểm cộng khi làm trong công ty nước ngoài, bởi vì tất cả mọi người trong công ty đều bình đẳng với nhau. Nếu như bạn cần sếp hướng dẫn, chia sẻ kinh nghiệm cho bạn, thì những người sếp đó cũng cần bạn hỗ trợ cho họ những công việc mà họ không có thời gian để làm. Bởi vậy những môi trường mà mình đã làm việc qua đều giúp cho mình có một quan điểm, đó chính là mối quan hệ giữa sếp và nhân viên là mối quan hệ tương hỗ lẫn nhau để có kết quả công việc tốt nhất. Và bây giờ là phần mà mình háo hức được chia sẻ nhất với các bạn trong video ngày hôm nay, đó chính là những kinh nghiệm xương máu. Kinh nghiệm xương máu thì nghe nó hơi ghê đúng không? Có thể nói đây là những tips mà mình đã quan sát, trải nghiệm và học hỏi được để ngày hôm nay có thể chia sẻ với tất cả những bạn trẻ, giúp cho bạn tự tin để tìm thấy được công việc trong mơ của mình. Điều thứ nhất, hãy trau dồi càng nhiều kỹ năng ngoài ngành thì càng tốt. Ví dụ như bạn học marketing thì nên biết một chút ít về IT, hoặc là những bạn làm trong ngành IT thì cũng nên phát triển thêm kỹ năng mềm và một số kỹ năng giao tiếp. Có thể nghe đến đây, một vài bạn sẽ nói là tôi học ngành IT chỉ học về những con số, những cái code, chứ tôi đâu thể nào mà phát triển được kỹ năng mềm. Các bạn ơi, mình muốn nói với các bạn đó là
Thời buổi hiện nay, tất cả những kỹ năng đều có mắc xích với nhau. Ví dụ như bạn học marketing thì chắc chắn khi đi làm, bạn sẽ phải làm marketing online. Bạn không cần phải biết sửa chữa máy tính hay là lập trình, bởi vì cái đó thì mình cũng không làm được. Cho nên bạn phải hiểu được ít nhất căn bản để tạo ra một website thì cần có những yếu tố gì, làm sao để thu hút khách hàng vào website của mình, cách nào để dùng những từ khóa, viết được những nội dung đúng trọng tâm và khiến cho khách hàng tiềm năng quan tâm đến sản phẩm hay dịch vụ của bạn. Hoặc là những bạn làm IT, nếu như bạn quản lý hoặc bạn làm việc trong một nhóm, bắt buộc bạn phải hiểu được cái khả năng giao tiếp, truyền đạt thông tin, trình bày vấn đề một cách rõ ràng để tất cả mọi người ở mọi cấp bậc đều có thể hiểu được và đưa ra những giải pháp thực hiện hiệu quả. Điều thứ hai, đó chính là hãy luôn chủ động. Có rất nhiều bạn khi mới ra trường thường cảm thấy e dè khi xin việc bởi vì các bạn cảm thấy là mình không đủ kinh nghiệm hoặc là sợ bị từ chối. Nhưng mà các bạn ơi, khi các bạn mới ra trường thì tất cả những công ty họ không yêu cầu gì cao ở bạn cả. Cho nên đừng có sợ, đừng có áp lực. Nếu bạn thích công ty nào đó thì hãy cứ nộp đơn đi, hoặc là hãy tham gia vào những chương trình thực tập sinh của họ. Còn nếu như mà bạn đã may mắn được vào làm thực tập sinh rồi thì hãy thể hiện thái độ làm việc thật tốt, chịu khó học hỏi, chứ đừng nghĩ là tôi chỉ là thực tập thôi cho nên ai kêu gì thì làm đó, còn nếu không tôi ngồi lướt Facebook, tôi ngồi shopping online hay là check điện thoại. Bạn ơi, sau gần 10 năm đi làm, mình có thể chia sẻ với bạn một bí mật, đó chính là các vị quản lý, cho dù họ không ngồi bên cạnh để chỉ tay cho bạn hoặc không giao tiếp nhiều với bạn, nhưng họ hoàn toàn có thể nhìn ra được bạn thực sự có nhiệt tình với công việc được giao hay không. Vì vậy, mình muốn nhắc nhở với những bạn trẻ đang hoặc sắp được thực tập ở những công ty mà bạn mơ ước, hãy nắm lấy cơ hội này. Chủ động học hỏi, chủ động xin thêm việc để làm, chủ động cho mọi người nhìn thấy được tôi chỉ là thực tập sinh nhưng tôi trân trọng và tôi nghiêm túc với công việc mà tôi đang làm. Cho dù đó là những việc rất nhỏ nhưng tôi sẽ hoàn thành tới nơi tới chốn. Chủ động cho mọi người thấy được khả năng cầu tiến, tinh thần ham học hỏi của bạn thì chắc chắn cơ hội sẽ đến với bạn. Điều tiếp nữa mà mình muốn chia sẻ với các bạn đó chính là hãy làm càng nhiều công việc trước khi tốt nghiệp thì càng tốt. Có lẽ điều này sẽ đi ngược lại với một số quan điểm. Các bạn nên học hành thật tốt, thật chăm chỉ, có điểm số thật cao. Nhưng đối với bản thân mình, điểm số không nói lên được một điều gì cả. Nếu như bạn đang mong ước nhanh chóng tìm được công việc trong mơ của mình thì bạn phải va chạm với thực tế càng sớm và khả năng thành công của bạn sẽ càng nhanh hơn. Đó chính là điểm khác biệt giữa lý thuyết và kinh nghiệm. Đồng thời mình cũng nghe rất là nhiều bạn chia sẻ rằng mặc dù các bạn đang học chuyên ngành mà bạn thích nhưng bạn vẫn chưa xác định được là sau này bạn sẽ làm gì, hoặc là bạn vẫn chưa thực sự tìm thấy công việc mà bạn đam mê, thì hãy làm thật sớm đi bạn ơi. Thay vì tìm kiếm cách để phát hiện ra đam mê của mình thì bạn hãy bắt tay vào làm ngay hôm nay. Làm thật nhiều thứ vào thì bạn sẽ biết được mình giỏi ở kỹ năng gì, mình chưa giỏi ở kỹ năng gì, điều gì làm cho mình say mê làm ngày làm đêm mà không thấy chán. Hãy làm thật nhiều thứ vào, càng sớm càng tốt, rồi bạn sẽ tìm thấy câu trả lời cho chính mình. Điều thứ tư là hãy biết cách xây dựng thương hiệu bản thân. Rất nhiều bạn trẻ khi đi xin việc bị từ chối thì các bạn ấy luôn cảm thấy là chắc là tại vì mình không có đủ kinh nghiệm. Bản thân mình đã từng trò chuyện với rất nhiều đồng nghiệp làm trong bộ phận nhân sự ở những công ty lớn. Khi mà chia sẻ về vấn đề này thì rất là nhiều người chia sẻ với mình một điều mà chắc chắn là rất là nhiều bạn chưa có nhận ra. Đó chính là sau khi mà họ đọc CV của bạn, khi mà họ tiếp xúc với bạn tại phòng phỏng vấn thì họ vẫn không biết được bạn là ai. Đó là vì sao? Đó là vì bạn chưa biết cách xây dựng thương hiệu bản thân, chưa biết cách quảng bá những kỹ năng, những ưu điểm vượt trội của chính bản thân bạn cho họ biết. Ví dụ như khi mà bạn đi hẹn hò đi, thì cái buổi hẹn đầu tiên bạn sẽ làm gì? Có phải là bạn sẽ show ra tất cả những cái ưu điểm của mình để đối phương thấy? Ví dụ như đó là cái khả năng, cái kỹ năng mà bạn quan sát, chăm sóc người khác. Hoặc là đối với những bạn có khiếu hài hước, chắc chắn là bạn sẽ cố gắng làm cho đối phương cười để họ cảm thấy có cảm tình với bạn, có đúng không? Thì việc này cũng áp dụng y như vậy trong buổi phỏng vấn đầu tiên. Bạn cần phải show ra tất cả những ưu điểm mà mình có. Nếu như bạn không có kinh nghiệm về công việc đó thì cũng không sao cả. Hãy dùng mọi thủ thuật, hãy cho nhà tuyển dụng biết những hoạt động sinh viên bạn đã làm, những thành tích mà bạn đã đạt được và bạn có thể mang lại giá trị gì cho cái công việc hiện tại mà bạn đang apply đó. Ví dụ như các bạn apply vào công việc viết content cho một công ty nào đó thì một cái tip nhỏ mình chia sẻ với các bạn là bạn thích tản mạn viết những bài blog thì hãy chia sẻ những cái bài blog đó cho nhà tuyển dụng thấy bạn đặc biệt ở điểm nào và giá trị gì bạn có thể mang lại được cho công ty của họ. Tip tiếp theo đó chính là networking. Thời đại hiện nay có rất nhiều người tìm được công việc qua networking.
Bởi vì có rất là nhiều công ty có những vị trí mà họ không đăng tuyển trên website mà chỉ truyền miệng với nhau thôi. Cả Việt Nam và ở Úc thì networking còn rất hiệu quả trong việc tăng khả năng của bạn được mời phỏng vấn. Thử tưởng tượng giữa hàng ngàn hồ sơ thì nếu như bạn quen biết ai đó trong nội bộ công ty thì bạn sẽ được chú ý hơn, cũng như dễ dàng được mời đến phỏng vấn hơn. Nhưng vượt qua được vòng phỏng vấn hay không thì còn phải phụ thuộc vào năng lực thực sự của bạn, khả năng xử lý tình huống, vân vân và mây mây khác nữa. Vì vậy cho nên mình khuyến khích những bạn trẻ ngoài kia, nếu như có cơ hội, hãy đi gặp gỡ, giao lưu thêm nhiều người trong ngành của bạn. Nếu như các bạn yêu thích những chủ đề như thế này thì hãy comment bên dưới để cho mình biết nha. Còn với những ai đang dự định sang Úc du học và đi làm thì hãy xem video này, mình sẽ chia sẻ những thông tin bổ ích dành cho bạn. Có một câu nói mà Tina rất tâm đắc xin được dùng để kết thúc video này. Có sự khác biệt lớn giữa việc bạn muốn thay đổi cuộc đời của mình và quyết định thay đổi cuộc đời của mình. Cho nên các bạn hãy tự tin lên, quyết tâm lên, các bạn sẽ làm được, mình tin các bạn. Nếu video này bổ ích cho bạn, đừng quên nhấn like và subscribe bên dưới để không bỏ lỡ những chủ đề tiếp theo của chúng ta nha.